Bản tin COVID-19 ngày 25 tháng 8, 7.646 ca ra viện, số mắc mới tăng cao. Bộ Y tế cho biết trong ngày 25 tháng 8 cả nước ghi nhận 12.096 ca COVID-19, trong đó quá nửa ca ở cộng đồng. Trong ngày cũng có 7.646 bệnh nhân COVID-19 được ra viện. Tính từ 18 giờ ngày 24 tháng 8 đến 18 giờ ngày 25 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.096 ca nhiễm mới, trong đó 3 ca nhập cảnh và 12.093 ca ghi nhận trong nước 36 tỉnh thành, với 7.321 ca cộng đồng. Tổng số ca mắc mới tăng 1.296 ca so với ngày hôm qua. Trong đó, tại thành phố Hồ Chí Minh là 5.294 ca, tăng 667 ca, Bình Dương 4.129 ca, tăng 501 ca, Đồng Nai 618, giảm 181 ca, Long An 460, Tiền Giang 319, Đà Nẵng 162, Khánh Hòa 150, Tây Ninh 119, Bình Thuận 106, Hà Nội 96, Nghệ An 95, Đồng Tháp 93, Cần Thơ 90, Bà Rịa, Vũng Tàu 75, An Giang 50, Đắk Lắk 40, Cà Mau 28, Phú Yên 27, Trà Vinh 24, Kiên Giang 23, Bình Định 18, Hà Tĩnh 15, Quảng Nam 9, Bạc Liêu 7, Bình Phước 7, Ninh Thuận 6, Vĩnh Long 5, Đắk Nông 5, Sơn La 4, Hậu Giang 4, Sóc Trăng 4, Thanh Hóa 3, Bắc Ninh 3, Thái Bình 2, Quảng Ngãi 2, Quảng Bình 1. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 381.363 ca nhiễm, đứng thứ 66 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 168 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 3.879 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 377.245 ca COVID-19. Trong đó có 167.147 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay, có 7 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Kon Tum, Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ. Về tình hình điều trị, trong ngày có 7.646 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 169.921 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 749 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 27 ca. Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 335 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 266, Bình Dương 31, Long An 16, Đồng Nai 13, Đà Nẵng 3, Hà Nội 1, Bến Tre 1, Bình Phước 1, Khánh Hòa 1, Thừa Thiên Huế 1, Tiền Giang 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 25 tháng 8 là 9.349 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 18.095.473 liều vaccine, trong đó tiêm một mũi là 16.056.222 liều, tiêm mũi 2 là 2.039.251 liều.